nặn một bạn thỏ cho bạn thỏ này nhé. Để nặn được một bạn thỏ giống như bạn thỏ vừa rồi thì chúng mình cùng xem. Cô cần đất nặn màu trắng, đất nặn màu hồng và một chút đất nặn màu đen. Và bây giờ cô sẽ dùng dao để cắt đất nặn nhé. Cô cắt ra một phần nhỏ đất nặn để tí nữa làm tai cho chú thỏ. Còn phần đất nặn còn lại, đó là đất nặn màu trắng đúng không? Bây giờ cô sẽ làm thành thân của chú thỏ. Cô xoay tròn, cô lăn dọc một chút. Như vậy cô đã làm được thân của chú thỏ rồi. Sau khi làm được thân của chú thỏ, đó là một hình bầu dục giống như một quả trứng đấy, thì cô bắt đầu tiến hành làm thành tai của thỏ. Cô cắt đất nặn thành 2 phần và cô lăn dài này. Phần đất này cũng thế, cô xoay tròn, sau đó cô lăn dài, rồi cô ấn bẹt. Cô cũng ấn bẹt chiếc tai bên này. Sau khi ấn bẹt được 2 tai rồi thì cô lấy một phần đất màu hồng, cô cắt nhỏ và cô chia đều thành 2 phần. Sau đó cô cũng xoay tròn, cô lăn dọc một chút, rồi cô lại ấn bẹt, làm nhọn một đầu nhé. Bên này cũng thế, cô xoay tròn, lăn nghiêng, rồi ấn bẹt. Tai thỏ cô dán dính màu hồng với màu trắng lại, làm thành tai của một bạn thỏ. Rồi bên này cũng thế, cô sẽ dính lại với nhau. Và tai thỏ sắp hình thành rồi này. Sau khi dính lại với nhau rồi thì cô gắn vào phần đầu của thỏ. Tiếp theo, cô chia phần đất nặn còn lại thành 2 phần. Tiếp theo, cô lại cắt nhỏ, một phần to, một phần nhỏ. Bên này cũng thế, cô cắt một phần to, một phần nhỏ. Cô cắt thêm một phần nhỏ xíu nữa để làm thành đuôi của chú thỏ. Và bây giờ cô tiếp tục cuốn lại, lăn dọc, xoay tròn, rồi lăn dọc, xoay tròn, rồi lăn dọc, xoay tròn, rồi lăn dọc. Và phần tiếp theo cô cũng xoay tròn, rồi lăn dọc. Còn một phần đất nữa, cô làm thành mũi của thỏ này và mồm của thỏ nữa. Cô lăn, tiếp tục
rất dài, dài. Và sau đó cô gấp lại, uốn lại, uốn cong, uốn cong. Và đây cô gắn mũi nhé. Tiếp theo rồi, xong rồi cô gắn vào phần chân cho thỏ nữa. Thêm phần đuôi. Và bây giờ chúng mình còn biết thỏ thiếu gì nữa không? À, đó chính là đôi mắt. Cô sẽ gắn mắt vào cho thỏ nữa này. Đôi mắt đen. Wow, như vậy cô đã hoàn thành rồi. Và bạn thỏ này đã chơi cùng nhau đấy. Chúng mình nhìn hai bạn thỏ có đẹp không? Và đây là hai bạn thỏ. Chúng mình có biết bài hát gì nói về bạn thỏ không nhỉ?